mất điện rồi. Điện này chắc chắn rồi, chắc chắn điện này mất điện rồi. Để gì quá. Chưa cháy từ đây này. Chỗ này á? Cái nhà trên này bán nước mà mất điện rồi mà. Thế á? Cái này trước. Chập nổ ghê lắm, mày trước chập nổ còn xanh hết cả trời đâu bạn. Sợ chưa nhỉ? Quá sợ luôn. Nhôm điện ấy nhỉ? Đợt trước con cháy nổ xanh hết cả trời luôn. Đấy. Sắp tắt rồi. Nó chỉ cháy ở cột này nhiều nhỉ? Cột này biết là cháy nhiều tải ác quá hay sao? Nó bấu nhi nhăng nhi nhỉ? Đi đâu vậy?